Anh em đang muốn mua một bộ keycap mới để thay áo cho con phím yêu thích của mình nhưng lại chưa biết lựa chọn như nào vì sợ gắn không vừa, không biết gắn, chưa phân biệt được các profile. Dễ lắm, để mình chỉ cho này. Có rất nhiều loại profile khác nhau, điển hình như ACO có 4 loại. Loại đầu tiên chính là ASA. Loại thứ hai chính là MDA. Thứ ba chính là SAL. Và thứ tư là Cherry. Bốn profile này có độ cao của các nút là khác nhau và bề mặt của các nút cũng khác nhau, tùy vào sở thích của anh em để có những sự lựa chọn phù hợp nha.